Xin chào mọi người, mình là Lanh và như thường lệ đây là bản tin Lắc News. Bạn có thể gọi các mẫu iPhone 15 Pro là bộ nâng cấp iPhone mạnh mẽ nhất kể từ khi iPhone X kỷ niệm 10 năm vào 2017. Mình cũng đã có cơ hội nhìn cả vào iPhone 15 Pro và 15 Pro Max và ấn tượng đầu tiên của mình phải nói là rất bất ngờ, đặc biệt là về trọng lượng nhẹ hơn, thiết kế viền mỏng hơn một chút và cảm giác sờ nắm tốt của lớp vật liệu titan nhám mới. iPhone 14 Pro Max của năm ngoái là chiếc điện thoại bán chạy nhất trong dòng iPhone. Vì vậy, bạn có thể mong đợi phiên bản của năm nay sẽ kéo dài chuỗi chiến thắng đó với sự thêm vào của ống kính tele 5x mới của Apple. Tuy nhiên, iPhone 15 Pro và đặc biệt là Pro Max đang mang lại một cải tiến quan trọng và mình sẽ liệt kê một số lý do để nâng cấp. Và một trong những lý do đó có thể ảnh hưởng lớn nhất đến cuộc sống hàng ngày với một chiếc iPhone mà các bạn vẫn đang sử dụng. Đầu tiên, thiết kế được hoàn thiện bằng titan, có nghĩa là máy sẽ nhẹ hơn. iPhone 15 Pro và Pro Max trông không khác biệt là mấy so với dòng iPhone 14 Pro. Nhưng thiết kế bằng thép không rỉ bóng bẩy đã bị thay thế hoàn toàn bằng titan nhám và có bề mặt không bị trơn với cảm giác có độ bám cao hơn. Điều đáng chú ý nhất bây giờ, chúng ta cầm máy sẽ cho cảm giác nhẹ hơn của các mẫu Pro trước đây. Trọng lượng của chúng là 221g, giảm 8% so với 240g của iPhone 14 Pro Max năm ngoái. Apple gọi iPhone Pro và Pro Max là hai mẫu Pro nhẹ nhất từ trước đến nay. Xem xét việc Apple Watch Ultra đã được làm từ titan và Apple có một đội ngũ các nhà hóa học chất lượng cao để giúp đổi mới sản phẩm với nâng cao về chất lượng. Bạn có thể yên tâm về thiết kế bằng titan mới này. Các mẫu iPhone gần đây đã trở nên khá nặng nề, vì vậy riêng điều này sẽ làm cho việc sử dụng iPhone bằng một tay dễ dàng hơn. Nếu một chiếc điện thoại trở nên ít trơn trượt và dễ sử dụng hơn mà không cần ốp thêm thì đó sẽ là một điểm cộng nữa. Tiếp đến là ống kính tele 5x mới, có nghĩa là chụp ảnh tốt hơn từ khoảng cách xa. iPhone từ lâu đã được đồn đoán sẽ có một ống kính tele thực sự từ khi Samsung và Huawei bắt đầu thêm nó vào điện thoại của họ cách đây vài năm. Cuối cùng, ống kính này đã có mặt với khả năng zoom 5x mới độc quyền cho iPhone 15 Pro Max. Điều này tương tự với tiêu cự 120mm trên máy ảnh mirrorless hoặc DSLR. Loại ống kính như vậy thường có chiều dài từ 8 đến 10 inch và chứa nhiều lớp thủy tinh nặng nề. Vì vậy, Apple đã phải thực hiện kỳ công kỹ thuật để thu gọn nó thành một hình tròn với độ rộng của vài đồng xu nhỏ. Máy ảnh tele từ lâu đã là một trong những lĩnh vực cuối cùng mà máy iPhone cần phải vượt qua. iPhone đã đánh bại hầu hết các máy ảnh point and shoot và thậm chí là đã thay thế các máy ảnh chuyên nghiệp phức tạp trong một số tình huống, đặc biệt là chụp ảnh góc rộng. Tuy nhiên, một trong những lĩnh vực mà iPhone vẫn chưa thể đánh bại được là các máy ảnh mirrorless và DSLR, là chụp ảnh telephoto. Để mà dễ mường tượng hơn thì zoom 5x trên iPhone 15 Pro Max giờ đây sẽ tốt hơn khi với zoom trên Google Pixel 7 Pro, nhưng không đạt được zoom quang học 10x do Samsung và Huawei tiên phong. Mình đã sử dụng Samsung làm điện thoại chính phục vụ việc chụp ảnh của mình và đã sử dụng ống kính tele của nó từ khi phiên bản đầu tiên ra mắt trong S20 Ultra. Độ sắc nét và độ sáng của các bức ảnh zoom ở 5x đến 10x với ống kính zoom của Samsung đã đáng kể tốt hơn bất cứ điều gì mà iPhone có thể chụp được trong nhiều năm qua. Mặc dù iPhone 15 Pro Max không đạt được cấp độ của zoom Samsung, mình rất quan tâm để kiểm tra xem nó hoạt động thế nào khi nói đến chất lượng hình ảnh. Tiếp theo là nút tác vụ mới, có nghĩa là bạn sẽ dễ dàng truy cập các thao tác yêu thích của mình. Apple đã thay thế công tắc vật lý tắt bật im lặng hoặc là rung bằng một nút tác vụ mới. Điều này được học theo từ Apple Watch Ultra vào năm ngoái. Họ đã giới thiệu tính năng này dưới một dạng nút màu cam sáng có thể tùy chỉnh bởi người dùng với 7 bộ chức năng khác nhau. Phiên bản iPhone mở rộng tính năng này hơn nữa. Theo mặc định, nút tác vụ này vẫn là một nút tắt âm thanh để đặt điện thoại vào chế độ im lặng. Nhưng với phần cài đặt nút hành động mới, bạn có thể dễ dàng chuyển đổi sang chế độ tập trung, máy ảnh, đèn flash, ghi âm thoại, kính lúp, các phím tắt hoặc là tính năng tiện ích. Với các phím tắt này, bạn có thể thiết lập một phím tắt để mở bất kỳ ứng dụng nào trên điện thoại của bạn. Điều này mang lại cho nút hành động khả năng gần như là không giới hạn. Mình mong chờ sử dụng nút hành động cho truy cập máy ảnh ngay lập tức và sử dụng nó như một nút chụp ảnh vật lý trên iPhone. Nhưng khi mở ứng dụng máy ảnh trên iPhone vẫn mất vài giây khi điện thoại bị khóa. Trong khi Samsung của mình có thể nhấn đúp vào nút nguồn để truy cập máy ảnh nhanh hơn. Còn giờ thì hãy nói về các tính năng khác của iPhone 15. Cổng USB-C. iPhone đã chuyển từ cổng sạc Lightning của Apple sang cổng USB-C, giúp bạn có thể sử dụng cùng một cáp sạc cho iPhone, MacBook hoặc iPad của bạn. Tuy nhiên, để tận dụng tốc độ sạc và truyền dữ liệu nhanh hơn, bạn cần mua một cáp USB 3.0 của bên thứ ba, vì cáp Apple đóng gói với iPhone 15 Pro và Pro Max chỉ hỗ trợ USB 2. iPhone 15 Pro và Pro Max được trang bị chip A17 Pro.
một con chip 3 nanomet thế hệ mới, mạnh mẽ và tiết kiệm năng lượng. Điều này mang lại hiệu suất mạnh mẽ và khả năng chạy các ứng dụng và trò chơi console và desktop mạnh mẽ. Tuy nhiên, điều đáng tiếc là Apple không tập trung vào việc tăng thời lượng pin, vì nhiều người dùng đã gặp vấn đề về pin không ổn định trên iPhone 14 Pro và thậm chí là viên pin lớn hơn trên iPhone 14 Pro Max cũng không đủ để sử dụng trong một ngày đầy đủ. Chúng ta sẽ phải chờ đợi một năm và hy vọng rằng Apple sẽ tập trung vào việc tăng thời lượng pin trong các mẫu iPhone 16 của năm sau. Như vậy, đó là một số điểm nổi bật về iPhone 15 Pro và Pro Max. Hãy cho mình biết ý kiến của các bạn về các mẫu iPhone mới này và xem bạn nghĩ điều gì là lý do quan trọng nhất để nâng cấp trong năm nay. Và đó cũng là kết thúc điểm tin. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Đừng quên hãy like và subscribe kênh để cập nhật thêm những thông tin công nghệ mới nhất nhé. Bye!